Hello and welcome back to Vietnamese for Beginners. In Lesson 5, we will learn 50 essential Vietnamese phrases for daily communication and small talk. For each phrase, you will hear the English meaning, followed by the Vietnamese pronunciation spoken slowly and then at a normal speed. Listen carefully and repeat after the audio. Let's begin! Where are you from? Bạn từ đâu đến? Bạn từ đâu đến? I am from. Tôi đến từ. Tôi đến từ. How long have you been in Vietnam? Bạn ở Việt Nam bao lâu rồi? Bạn ở Việt Nam bao lâu rồi? I have been here for 1 month. Tôi ở đây được 1 tháng. Tôi ở đây được 1 tháng. Are you traveling or working? Bạn đi du lịch hay làm việc? Bạn đi du lịch hay làm việc? I live here. Tôi sống ở đây. Tôi sống ở đây. How old are you? Bạn bao nhiêu tuổi? Bạn bao nhiêu tuổi? Are you married? Bạn có gia đình chưa? Bạn có gia đình chưa? I am single. Tôi độc thân. Tôi độc thân. Do you have children? Bạn có con chưa? Bạn có con chưa? What do you do? Bạn làm nghề gì? Bạn làm nghề gì? I am a student. Tôi là sinh viên. Tôi là sinh viên. I work in IT. Tôi làm việc trong ngành IT. Tôi làm việc trong ngành IT. Where do you work? Bạn làm việc ở đâu? Bạn làm việc ở đâu? I work from home. Tôi làm việc tại nhà. Tôi làm việc tại nhà. Do you like your job? Bạn có thích công việc không? Bạn có thích công việc không? It is very interesting. Nó rất thú vị. Nó rất thú vị. It is quite busy. Khá là bận rộn. Khá là bận rộn. I am retired. Tôi đã nghỉ hưu. Tôi đã nghỉ hưu. I am looking for a job. Tôi đang tìm việc. Tôi đang tìm việc. What are your hobbies? Sở thích của bạn là gì? Sở thích của bạn là gì? I like reading books. Tôi thích đọc sách. Tôi thích đọc sách. I like traveling. Tôi thích đi du lịch. Tôi thích đi du lịch. I like listening to music. Tôi thích nghe nhạc. Tôi thích nghe nhạc. Do you play sports? Bạn có chơi thể thao không? Bạn có chơi thể thao không? What do you do in your free time? Bạn làm gì vào thời gian rảnh? Bạn làm gì vào thời gian rảnh? I usually hang out with friends.
Tôi thường đi chơi với bạn bè. Tôi thường đi chơi với bạn bè. I like learning Vietnamese. Tôi thích học tiếng Việt. Tôi thích học tiếng Việt. Do you like Vietnamese food? Bạn có thích đồ ăn Việt Nam không? Bạn có thích đồ ăn Việt Nam không? I love it. Tôi rất thích. Tôi rất thích. I feel happy. Tôi cảm thấy vui. Tôi cảm thấy vui. I am tired. Tôi mệt. Tôi mệt. I am hungry. Tôi đói. Tôi đói. I am thirsty. Tôi khát. Tôi khát. Are you okay? Bạn có sao không? Bạn có sao không? I think so. Tôi nghĩ vậy. Tôi nghĩ vậy. I don't think so. Tôi không nghĩ vậy. Tôi không nghĩ vậy. I agree. Tôi đồng ý. Tôi đồng ý. I disagree. Tôi không đồng ý. Tôi không đồng ý. Maybe. Có lẽ. Có lẽ. Really? Thật không? Thật không? That's interesting. Thú vị quá. Thú vị quá. What do you mean? Ý bạn là sao? Ý bạn là sao? Can you repeat that? Bạn có thể nhắc lại không? Bạn có thể nhắc lại không? How do you say this in Vietnamese? Cái này tiếng Việt nói thế nào? Cái này tiếng Việt nói thế nào? Please write it down. Xin hãy viết ra. Xin hãy viết ra. I have a question. Tôi có một câu hỏi. Tôi có một câu hỏi. Do you need help? Bạn có cần giúp không? Bạn có cần giúp không? Yes, please. Vâng, làm ơn. Vâng, làm ơn. Let's keep in touch. Địa liên lạc nhé. Địa liên lạc nhé. Great job completing lesson 5. Daily communication takes practice, so don't hesitate to use these phrases with your Vietnamese friends. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up, subscribe to Vietnamese for Beginners, and hit the bell icon so you won't miss lesson 6. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại.